Sự phân hóa giàu nghèo tàn khốc hiện rõ ngay tại bệnh viện. Vì quá túng thiếu không có tiền trả viện phí, người mẹ vừa sinh đành phải xin gửi lại đứa con thơ cho bệnh viện chăm sóc, cay đắng ghi sổ nợ dưới tên người chồng quá cố Lee Ki-chun. Thế nhưng, đáp lại bi kịch ấy chỉ là những lời miệt thị phũ phàng từ nhân viên y tế. Sự đời thật lắm chua chát khi đứa trẻ nhà giàu vừa ra đời đã được đi trực thăng sang chảnh, còn đứa trẻ nhà nghèo vừa cất tiếng khóc chào đời đã phải mang trên mình một khoản nợ. Không thể chịu nổi chi phí đắt đỏ, người mẹ đành bế con trẻ về căn nhà lụp xụp dù cơ thể còn rất yếu. Dù hoàn cảnh vô cùng ngặt nghèo, cô vẫn cố gắng chịu đựng, hy vọng dồn chút sữa ấm nuôi con khôn lớn. Nhìn thấy cảnh hai mẹ con có quắp trong căn phòng chật hẹp, cô gái mang thai lại càng thêm dằn xé và dằn dỗi bản thân. Cảm giác tội lỗi vì đã làm hại rất nhiều người khiến cô không thể yên lòng, âm thầm chuẩn bị cho một chuyến đi biệt tích. Jamile thổ lộ ý định muốn im lặng rời đi mà không cần sự cho phép của bất kỳ ai. Cô hy vọng Lee Ki-chun hãy trân trọng người vợ tốt bên cạnh mình, trong khi Lee Ki-chun chỉ biết tự trách bản thân ngốc nghếch vì những dằn xé quá khứ. Mẹ bọn trẻ xuất hiện đầy gắt gao, mắng mỏ Lee Ki-chun vì thói cờ bạc rượu chè và cho rằng hành động xúi giục công nhân bãi công chỉ mang lại hư danh. Bà yêu cầu anh phải suy nghĩ cho gia đình và thu xếp mọi chuyện êm đẹp để đòi lại công bằng. Tình tiết bất ngờ xảy ra khi mẹ bọn trẻ vì không chịu nổi đống nợ ngập đầu của chồng nên đã dồn hết tiền bạc còn lại rồi âm thầm bỏ đi, để lại căn nhà cùng bọn trẻ cho cô bọn trẻ và Lee Ki-chun gánh vác. Trong niềm đau đớn giằng xé, Jamile cố gắng thuyết phục Lee Ki-chun rằng cái chết của anh trai cô chỉ là do hành động nông nổi, không hề liên quan đến anh. Cô dần dỗi trách anh sao cứ ôm mãi nỗi dằn vặt áy náy ấy vào lòng. Lee Ki-chun khuyên Jamile hãy quên hết chuyện cũ, rời khỏi nơi này để lo cho tương lai của bản thân. Thế nhưng trong sự tuyệt vọng cùng cực, Jamile đau đớn gục ngã vì không đủ can đảm tìm đến cái chết nên mới phải quay về tìm anh. Cùng lúc đó, làn sóng bãi công từ khu mỏ hoang di bùng nổ trên toàn quốc, đe dọa trực tiếp đến sự tồn vong của tập đoàn. Tên Shin Tae-hwan độc ác quyết định gài bẫy, tàn nhẫn hạ lệnh cho nhân viên kỹ thuật đặt lượng lớn thuốc nổ hầm mỏ để tiêu diệt Lee Ki-chun mà không hề ghê tay trước khả năng xảy ra án mạng. Trước giờ đi làm, Lee Ki-chun dành khoảng thời gian ấm áp bên cậu con trai Lee Dong-chun. Anh dịu dàng dặn dò con phải là một người anh tốt và chuẩn bị tinh thần trở thành trụ cột gánh vác gia đình thay bồ nếu chẳng may biến cố xảy ra. Trước khi đi, Lee Dong-chun ngoắc tay đầy trìu mến với đứa em trai nhỏ mới sinh. Trong căn nhà nghèo, gia đình nhỏ vẫn phải tảo tần bươn trải từng tí hải sản khô ngoài chợ để đổi lấy miếng ăn qua ngày. Hôm nay là sinh nhật của Lee Ki-chun, cô bọn trẻ hào hứng vun vén cho anh rể và chị gái hâm nóng tình cảm. Còn cậu con trai Lee Dong-chun thì vui sướng hứa hẹn sẽ mang đến cho bố một món quà vô cùng đặc biệt. Bữa cơm sinh nhật đơn sơ chỉ có bát canh thịt bò nhưng đầm ấm tình thương. Lần đầu tiên trong đời, Lee Ki-chun nghẹn ngào nói lời cảm ơn người vợ tảo tần, khiến cô vừa ngơ ngác vừa xúc động dặn chồng tối nhớ về sớm để ăn bánh kem. Lee Dong-chun hào hứng chạy trước dẫn bồ đến một nơi bí mật để trao quà sinh nhật. Cùng lúc đó, người mẹ lại vội và ôm đứa con nhỏ ra chợ mần thần gánh vác cuộc sống mưu sinh vất vả. Mẹ bọn trẻ thẫn thờ nhớ lại câu nói nghẹn ngào của chồng lúc sáng mà lòng dâng trào cảm xúc. Trong khi đó ở tiệm cắt tóc, Jamile quyết định xuống tóc, âm thầm chuẩn bị cho một cuộc chia ly lặng lẽ như đã định trước. Cùng lúc đó, Shin Tae-hwan cùng tay chân xông vào nơi hội họp của công nhân bãi công. Phát hiện kế hoạch bãi công lớn sắp diễn ra, tên giám đốc tàn nhẫn hạ lệnh cho chuyên viên thuốc nổ Hàn Đông Châu phải thủ tiêu và chôn sống Lee Ki-chun trong hầm mỏ ngay lập tức. Tiếng nổ kinh hoàng rung chuyển cả vùng mỏ khi đống thuốc nổ bị kích hoạt. Lee Ki-chun bị chôn vùi dưới lớp đá hộc bần bật trong sự bàng hoàng của cậu con trai Lee Dong-chun. Tiếng gào khóc xé lòng của hai mẹ con và cậu con trai nhỏ bên đống đổ nát chìm trong vô vọng, không thể tin người trụ cột gia đình đã ra đi mãi mãi. Sau khi gây ra thảm án, Shin Tae-hwan tàn nhẫn đe dọa kẻ trực tiếp đặt thuốc nổ phải lập tức biến mất và giữ kín bí mật súng mù nếu không muốn nhận cái kết thảm khốc. Hiện trường vụ nổ trở nên hỗn loạn với tiếng còi xe cấp cứu dồn dập. Giữa dòng người bàng hoàng, cậu bé Lee Dong-chun gào khóc thảm thiết, chạy khắp nơi van xin mọi người xông vào đống đổ nát cứu lấy người bố đang bị vùi lấp. Trong khi người dân xung quanh còn đang bàn tán về cái thai của Jamile và ngơ ngác trước vụ nổ lớn chưa từng có, tin dữ về việc Lee Ki-chun gặp nạn gục ngã dưới hầm mỏ cuối cùng cũng truyền đến tai người vợ. Tin gạt phăng hy vọng khiến người vợ sụp đổ hoàn toàn, cùng gia đình vội vã lao đến hiện trường mỏ than trong sự sợ hãi tột cùng trước nguy cơ mất đi người trụ cột gia đình. Lao đến hiện trường trong sự hoảng loạn, người vợ đòi gặp trực tiếp người phụ trách để hỏi rõ sống chết của chồng. Thế nhưng, đại diện quản lý lại bao biện tráo trở rằng đây chỉ là sự cố do máy móc trục trặc và ca ngợi Lee Ki-chun đã kịp thời ngăn sự cố lan rộng. Chiếc xe cứu hộ lăn bánh ra ngoài mang theo thi thể bất động của Lee Ki-chun. Giây phút nhìn thấy người trụ cột gia đình nằm gục trên băng ca, đất trời như sụp đổ hoàn toàn trước mắt hai mẹ con. Ôm lấy thi thể lạnh ngắt của chồng, người vợ gào khóc xé lòng, van xin anh hãy mở mắt ra nhìn cậu con trai Lee Dong-chun đang ôm quà sinh nhật đứng khóc. Tiếng khóc nghẹn ngào gọi tên chồng và đứa con đỏ hớn trên tay làm xé xác tâm can tất cả những người có mặt. Mọi người xung quanh cố dỗ dành, nếu giữ chút hy vọng mong manh, mong rằng Lee Ki-chun vẫn đang nỗ lực chiến đấu giành lại sự sống. Bên giường bệnh, người vợ ôm lấy bàn tay lạnh ngắt của chồng. Cả đời mưu sinh vất vả chưa từng trao nhau những câu tình cảm ngại ngùng, giờ đây cô nghẹn ngào thổ lộ lời yêu thương bấy lâu chôn kín, van xin anh tỉnh lại để nói lời yêu cô dù chỉ một lần.
Trong sự tuyệt vọng tột cùng, cô lay nhẹ bàn tay anh, "Này xin anh, nếu không thể cất lời thì hãy siết nhẹ ngón tay ra hiệu." Tiếng khóc nghẹn lòng của người vợ bên thân thể bất động khiến không khí phòng cấp cứu chìm trong đau thương xé ruột. Nhìn thấy ngón tay Lee Ki-chun khẽ cử động như đáp lại, người vợ á khóc hối hận. Cô gửi lời xin lỗi muộn màng vì đã làm khổ anh bấy lâu, đồng thời bày tỏ tình yêu tha thiết và nguyện lòng chết theo anh nếu biến cố tồi tệ nhất xảy ra. Nhận ra người đàn ông đang cố níu giữ chút hơi tàn, Jamile vội giục người vợ hợp pháp nhường nắm lấy tay anh. Dưới những lời dặn dò nghẹn ngào cùng hơi ấm gia đình, Lee Ki-chun chút hơi thở cuối cùng, chính thức qua đời. Tiếng hát ta giang oán than, não nột vang vọng khắp không gian như khúc ca tiễn đưa một kiếp người thợ mỏ bất hạnh. Người trụ cột kiên cường đã ra đi, để lại nỗi đau xé lòng và gánh nặng hận thù lên vai những người ở lại. Tại đám tang, tên Shin Tae-hwan cháo trở đứng trước bà con giả vờ bày tỏ nỗi tiếc thương vô hạn. Hắn thản nhiên hứa hẹn sẽ không để sự ra đi của vị tổ trưởng tâm huyết Lee Ki-chun trở nên vô nghĩa. Không thể chịu nổi bộ mặt giả tạo, người vợ căm hờn xông tới vạch trần tội ác gài nổ mìn của kẻ tàn nhẫn. Cô kéo cậu con trai Lee Dong-chun ra trước mặt hắn, đớn đau dằn xé khi cú sốc đã khiến đứa trẻ câm nín, đồng thời thề rằng khi lớn lên cậu bé sẽ trả mối thù máu này. Linh mục cất lời xoa dịu không khí căng thẳng, cầu nguyện cho linh hồn Lee Ki-chun được siêu thoát về bên Chúa. Những lời kinh thánh vang lên đầy ám ảnh như một lời nguyền rủa gián tiếp trừng phạt kẻ ác sẽ phải sống trong căm hờn và dằn vặt suốt đời. Giữa không khí nghẹn ngào của tang lễ, người mẹ ôm lấy Lee Dong-chun, liên tục cầu xin con trai hãy mở miệng cất lời để cha ra đi được thanh thản. Dù nỗi đau khiến đứa trẻ hoảng sợ câm nín, người mẹ vẫn kiên trì giục con hãy gửi gắm lời yêu thương cuối cùng. Thay cho tiếng lòng nghẹn khuất của đứa con thơ, người vợ gào khóc thảm thiết hướng về linh cữu. Cô gửi lời nhắn đến Lee Ki-chun rằng con trai thương cha nhiều như trời biển, nguyện cầu anh thanh thản nhắm mắt trốn suối vàng. Tiếng khóc tiễn đưa gợi nhớ lại những lời tâm sự trăn trở của Lee Ki-chun lúc còn sống. Anh từng lo sợ bản thân gặp sự cố bất trắc nơi hầm mỏ, để lại gánh nặng người vợ trẻ cùng hai đứa con thơ bơ vơ giữa cuộc đời sóng gió. Trong nỗi đau muộn màng, Jamile hồi tưởng lại khoảng thời gian bên Lee Ki-chun. Cô từng nguyện lòng ở bên anh, thậm chí sẵn sàng chết theo anh nếu biến cố hầm mỏ tồi tệ nhất xảy ra. Đứng trước di ảnh chồng, người vợ oán trách anh vô tâm khi nhẫn tâm ra đi, để lại gánh nặng hai đứa con nhỏ trên vai mình mà không một lời dặn dò hay chổi chăn. Nỗi đau hóa thành căm hờn khi cô khắc sâu cái tên kẻ thù ác Shin Tae-hwan vào tâm khảm. Nhìn hai đứa con ngơ ngác, cô tự sốc lại tinh thần, quyết định ba mẹ con phải nương tựa vào nhau để tiếp tục sinh tồn. Ôm chặt Lee Dong-chun, người mẹ dặn dò con trai từ nay phải thay cha làm trụ cột gánh vác gia đình. Bà yêu cầu cậu bé phải thật mạnh mẽ, kiên cường và tuyệt đối không được rơi thêm một giọt nước mắt nào nữa. Jamile tìm đến gặp hai mẹ con Lee Dong-chun sau tang lễ. Vừa nhìn thấy cô, người vợ đã giận dữ nổi cặn mắng chửi, yêu cầu cô phải lập tức đi khỏi đây và đừng bao giờ xuất hiện trước mặt mẹ con cô nữa. Không ngần ngại đáp trả, Jamile uất ẩn cho rằng cả hai đều có tình cảm chân thành với Lee Ki-chun. Cô tiết lộ trước khi nhắm mắt, anh đã tha thiết gửi gắm, nhờ cô hãy ở lại để chăm sóc cho người vợ tảo tần. Lời nói ấy càng khiến người vợ bốc hỏa, phẫn nộ cho rằng Jamile đang bịa đặt. Cô cay đắng tuyên bố nếu không vì hai đứa con thơ thì đã đi theo chồng, đồng thời gạt phăng mọi sự vun vén giúp đỡ và quyết tâm xua đuổi Jamile rời đi. Trong cuộc tranh cãi đỉnh điểm, Jamile tung ra bí mật chấn động rằng đứa trẻ trong bụng cô chính là cốt nhục của Lee Ki-chun. Sự thật nghiệt ngã khiến người vợ hoàn toàn bàng hoàng và ngã ngửa trước trò đùa trớ trêu của số phận. Dòng thời gian trôi qua, câu chuyện nhảy mốc 15 năm sau, cuộc sống nơi xóm nghèo vẫn hối hả ngược xuôi, các gia đình nhỏ ngày nào giờ đây đã trưởng thành và gánh vác những nỗi lo mưu sinh mới. Cậu bé Lee Dong-chun ngày nào nay đã trở thành một thanh niên chững chạc, nhanh nhẹn phụ giúp bà con trong xóm. Anh được mọi người quý mến, gửi gắm niềm tin sẽ trở thành một cảnh sát nghiêm minh bảo vệ người nghèo. Bi kịch tại hầm mỏ nổ tung năm ấy không chỉ vùi lấp thân xác của người thợ mỏ mưu sinh kiên cường Lee Ki-chun, mà nó còn xé nát mái ấm đơn sơ của một gia đình nghèo nơi vùng núi Thê Bắc. Mối thù máu chảy thành sông ấy đã giằng xé trái tim cậu bé Lee Dong-chun, cướp đi giọt nước mắt lẫn tiếng nói ngây thơ, rồi ép cậu phải khoác lên mình đôi vai trụ cột khi tuổi đời còn quá nhỏ. Sự ra đi oan khuất của người cha, cùng bí mật chấn động về giọt máu thứ ba đang lớn dần trong bụng Jamile, đã gieo xuống mảnh đất hoang di những hạt giống hận thù cuộn sóng. Shin Tae-hwan tưởng rằng thuốc nổ và lòng tham có thể che giấu hoàn toàn tội ác, nhưng hắn không ngờ rằng ánh mắt chịu nặng căm hờn của đứa trẻ năm nào sẽ trở thành bản án đeo bám hắn suốt cả cuộc đời. 15 năm trôi qua, đứa trẻ ngây thơ ông quà sinh nhật đứng khóc bên thi thể cha năm xưa giờ đã lớn khôn. Liệu Lee Dong-chun có giữ trọn lời hứa với mẹ, vươn lên thành chỗ dựa vững chắc cho gia đình, hay mối thù gài nổ mìn tàn nhẫn năm nào sẽ kéo tất cả vào một vòng xoáy trả thù đẫm máu mới? Cuộc đối đầu ngạt thở giữa Lee Dong-chun và tập đoàn The Sung sẽ diễn ra sao? Hãy bấm đăng ký kênh và bật chuông thông báo ngay để không bỏ lỡ tập review tiếp theo cực kỳ kịch tính nhé!